Xin chào các bạn. Và ngày hôm nay thì mình sẽ làm một vlog nói về một chủ đề mà mình cảm thấy rất là quan trọng. Đó là chủ đề về những suy nghĩ tiêu cực và làm thế nào để đối phó với chúng. Đây là một vlog mà không có bất cứ kịch bản nào hết, hoặc là không có bất cứ tình huống hài nào hết, mà mình chỉ nói ra theo những cái thứ mà mình đã suy nghĩ và mình đã trải qua cách đây tối hôm qua. Thì bình thường mình là một con người rất là lạc quan, rất là vui tươi và sống rất là vui vẻ. Nhưng mà tự nhiên dạo này gần đây thì mình có những cái suy nghĩ rất là tiêu cực. Và mình cảm thấy không có mục đích sống và không biết. Trong đầu mình luôn đặt ra những câu hỏi là mình sống để làm gì. Mình hy vọng là video clip này nếu mà ba mẹ mình coi được thì sẽ không có chửi mình. Tại vì lâu lâu con người mà, ai cũng có những cái luồng suy nghĩ trái chiều. Mặc dù mình là một đứa tầm 27-28 tuổi, nói chung cũng hơi trưởng thành một tí. Cuộc sống của mình thì có ba mẹ yêu thương, có nhà để ở và có một công việc rất là ổn định, kiếm cho mình một nguồn thu nhập có thể gọi là, nếu mà sống tiết kiệm thì có thể sống là tới cuối đời. Và về tình yêu thì mình cũng có bạn gái. Và mọi thứ đối với mình rất là bình thường. Nhưng mà tự nhiên mình lại có những cái suy nghĩ tiêu cực. Không phải là những người, đối với mình nha, không phải là những người gặp vấn đề về gia đình, gặp vấn đề về tình cảm, gặp stress về áp lực công việc của cuộc sống thì người ta mới suy nghĩ tiêu cực. Thật ra thì có những người cảm thấy bình thường giống mình thì đôi khi cũng có những cái suy nghĩ tiêu cực. Và làm thế nào để vượt qua chúng, đó mới là vấn đề. Thì đầu tiên thì mình xin chia sẻ câu chuyện của mình về tối ngày hôm qua. Tự nhiên trong đầu mình lại suy nghĩ là tại sao mình phải sống, trong khi đó mình biết trước là trong tương lai thì thế nào mình cũng sẽ chết. Cuộc đời con người thế nào cũng phải trải qua 4 giai đoạn, đó là sinh lão bệnh tử. Chúng ta biết chúng ta sẽ chết, vậy chúng ta sống để làm gì? Đó là những câu hỏi mà mình tự đặt trong đầu mình. Và chính đó là những cái suy nghĩ tiêu cực. Khi mà mình đi du lịch, mình trải nghiệm, mình nhìn thấy những con người, mình nhìn thấy những đứa nhỏ phải sống khổ cực, phải chăn trâu chăn bò, và mình nhìn thấy những hình ảnh đó mình cảm thấy rất là thương. Và đó khiến mình suy nghĩ, tại sao cuộc sống này con người không được chọn nơi họ sinh ra? Tại sao phải có người này khổ, người này sướng? Và nó làm mình suy nghĩ nhiều. Tại sao mình đi vô bệnh viện thì mình nhìn thấy là tại sao có người này bệnh, người kia bệnh? Và những cái vấn đề đó nó cứ xảy ra xung quanh cuộc sống của chúng ta và làm cho chúng ta có những cái suy nghĩ rất là tiêu cực. Nào là đọc những bài báo, những cái tin tức tiêu cực, như là nào là lọc lừa nè, lừa dối rồi chiếm đoạt tài sản. Nói chung là sau khi mình đi nhiều, mình trải nghiệm nhiều, mình nhìn nhiều, mình đọc những bài báo, và mình cảm thấy là tự nhiên xung quanh mình toàn là những thứ tiêu cực. Và làm cho suy nghĩ của mình cũng bị ảnh hưởng theo. Mình đặt ra rất là nhiều vấn đề và mình không biết đâu là câu hỏi đúng, đâu là câu trả lời. Mình tự hỏi là tại sao người ta phải kết hôn? Tại sao người ta phải yêu nhau? Và tại sao người ta phải đẻ con? Tại sao phải đi làm 8 tiếng? Tại sao phải cố gắng để đạt được cái này? Tại sao phải cần cố gắng để đạt được cái kia? Trong khi đó, cuộc sống của một con người cuối cùng rồi họ cũng phải chết. Và những cái điều mà họ cố gắng thì mục đích để làm gì? Đó là những thứ mà làm mình suy nghĩ. Khi mà suy nghĩ như vậy á, bắt đầu mình cảm thấy là
mình không muốn sống nữa, và mình không có mục đích sống nữa. Mà các bạn biết không, nếu mà sống mà không có mục đích á, thì chẳng khác nào các bạn đang suy nghĩ là các bạn muốn chết, các bạn muốn được giải thoát, các bạn thấy cuộc sống này không còn niềm vui nữa. Và đó là cảm giác của mình trong ngày hôm trước. Mình biết là có thể có một số bạn, hoặc là bạn bè người thân của bạn đang coi video này, có thể cũng có cùng suy nghĩ giống mình. Và đó, tất cả những cái thứ đó, những cái suy nghĩ đó đều gọi chung là những suy nghĩ tiêu cực, và khiến cho con người ta cảm thấy dần bi quan, và làm cho con người ta cảm thấy không có mục đích để sống nữa. Nhưng mà hơn có một điều là mình qua ngày hôm sau mình đã suy nghĩ khác đi, và mình đã không bị suy nghĩ tiêu cực nữa. Cái cách mà mình thoát khỏi suy nghĩ tiêu cực á, bằng cách là mình nói chuyện với bạn mình chia sẻ với bạn mình những thứ mà mình suy nghĩ, mình nói ra với người bạn của mình. Và khi mà nói ra những cái cảm giác đó thì người ta sẽ có thể đồng cảm. Người ta đồng cảm, người ta hiểu được, và người ta có thể cho mình lời khuyên được. Và đó là cách mà mình đã vượt qua suy nghĩ tiêu cực. Mình cảm thấy rất là may mắn khi mà có người đã lắng nghe những cái suy nghĩ của mình. Bởi vì nếu mà không có người lắng nghe thì trong đầu bạn cứ cố gắng, cứ suy nghĩ, cứ đặt ra câu hỏi, và nó dần dần nó sẽ dồn bạn đến cái bước đường cùng, và bạn sẽ cảm thấy bị sụp đổ. Khi mà nói ra những cái băn khoăn, những cái thắc mắc, những cái lo âu của mình á, thì dần dần bắt đầu mình hiểu ra được vấn đề. Mình tìm được câu trả lời là mình sống để làm gì. Cũng giống như việc mình muốn làm YouTube để làm gì, mình muốn quay vlog là tại sao, để có thể truyền lại những thông điệp tích cực cho người xem, để cho cuộc sống của các bạn, để cho suy nghĩ của các bạn nó tích cực đi, và nó sẽ không còn bị lạc lối giống như mình đã từng trải qua đêm hôm qua. Mình biết là có người sẽ chọn cách là cứ tiếp tục suy nghĩ tiêu cực mà sống. Nhưng mình nghĩ là những bạn này nên mở lòng ra, nên suy nghĩ khác đi, thì cuộc sống nó sẽ tươi đẹp hơn rất là nhiều. Cũng giống như mình, khi mà mình tìm được mục đích sống, mục đích làm video để mang lại những cái giá trị, những cái thông điệp tích cực cho người xem. Và đó cũng là điều khiến mình cảm thấy mình hạnh phúc. Hy vọng những bạn, những người có bạn bè, có những người thân đang vô tình gặp phải những cái điều mà làm cho những người đó phiền lòng, làm cho những người đó có những cái suy nghĩ sai lệch, có những suy nghĩ không tích cực, bi quan, thì nên chia sẻ video này đến những người đó. Và đặc biệt hãy dành thời gian ra để nói chuyện với họ, để có thể hiểu được tâm tư, tình cảm và cuộc sống của họ, và mọi thứ sẽ tốt đẹp hơn rất là nhiều. Mình biết là mỗi ngày khi mà các bạn lên mạng, các bạn mở internet ra có thể đọc rất là nhiều tin tức tiêu cực, tin tức xấu, nào là ô nhiễm môi trường, nào là cướp bóc trộm cắp gì đó, vân vân lặp lặp. Nhưng mà mình biết rằng trên trái đất này, ngoài xã hội kia, ngoài những cái tin tức tiêu cực kia, thì vẫn còn những rất là nhiều người tốt, luôn hành động, luôn mang lại những giá trị cao đẹp để giúp đỡ người khác. Chẳng hạn như là những quán cơm từ thiện, những hoạt động giúp đỡ đồng bào miền núi, vùng cao. Và khi mà nhìn thấy những hình ảnh đó thì mình nghĩ là mọi người sẽ suy nghĩ rất là khác, và mọi người sẽ cảm thấy là mình không phải sống vì mình nữa, mà mình cần phải sống,
có trách nhiệm với xã hội.